Trong kinh Tương Ưng Bộ vừa có nói rằng thực tập từ thì mình đạt tới cái đẹp. Mà khi mà lật cái bản chữ Hán ra thì thấy các thầy ngày xưa dịch là thực tập từ thì mình đạt tới cái sự thanh tịnh. Dịch như vậy là không có đúng. Nếu Thế Tôn nói rất rõ là thực tập từ thì mình đạt tới cái đẹp. Vì vậy cho nên từ bi là cái đẹp nhất ở trên đời. Nếu trong trái tim ta mà không có từ thì ta không có cái gì đẹp cho ta cả, và hiến tặng cho những người khác. Vì vậy cho nên con đường của đạo Bụt mình gọi là con đường thương yêu, con đường hiểu biết, con đường thương yêu. Muốn thương yêu thì phải hiểu biết. Cái con người mà trong đó cái chất liệu thương nó đã cạn, nó đã khô rồi, cái con người đó khổ đau lắm và rất cô độc. Chúng ta hãy nhìn xung quanh ta để quán chiếu, ta thấy rằng những người đau khổ nhất trên đời là những người mà trong đó cái dòng suối của thương yêu nó cạn rồi, rất tội nghiệp. Chỉ có cách là làm khơi dậy để cho cái nước từ bi nó phun lên ở trong lòng suối đó thì cái đời sống người đó mới có hạnh phúc thôi. Mà nếu ta thấy trong tâm ta cái dòng suối yêu thương nó cạn bớt thì chúng ta phải được báo động. Và tại vì khi nào mà ta không có dòng suối thương yêu, chúng ta không có nước, không có trôi chảy, thì những lúc đó là lúc ta đọc nhiều. Vì vậy cho nên thực tập từ bi tức là thực tập hạnh phúc. Thương một người khác, giúp một người khác, làm hạnh phúc cho một người khác thì mình nghĩ rằng chỉ có người khác được nhờ thôi. Nhưng kỳ thực khi mà tình thương nó dấy lại trong tâm, khi mình mới có một ước muốn thương thôi thì tự nhiên trong người mình đã khỏe rồi. Chưa làm gì hết, chưa nói gì hết, nhưng mà chỉ có một cái ý chí muốn làm cho người kia bớt khổ và có hạnh phúc, thì cái ước muốn đó đã là một năng lượng, đã làm cho mình nhẹ, khỏe và hạnh phúc thêm rồi. Cho nên cái ước muốn là quan trọng. Người mà không có cái năng lượng của tình thương, người đó cảm thấy rất cô độc, bị cắt đứt ra khỏi tất cả cuộc đời. Và đối với những người đó, cái sự cô đơn là một cái địa ngục. Tại vì người đó chỉ sống rất cô đơn, không có thiết lập liên lạc được với ai hết, tại vì không có khả năng hiểu và thương ấy. Cho nên chúng ta phải biết rằng thương yêu là chất liệu, nó giúp chúng ta thiết lập liên hệ được với người khác, với những loài khác. Ta thiết lập được liên hệ với loài người, ta thiết lập liên hệ với các loài thú vật, các loài cây cỏ, các loài đất đá. Và lúc đó ta thấy được ta với họ là cùng chung một sự sống. Thì cái hành xử của chúng ta sẽ là hành xử của bất hại, của thương yêu. Ta không có ý trừng phạt nữa, ta không có ý tiêu diệt nữa, mà ta có ý bảo vệ. Chúng ta có một bài thực tập khi soi gương. Chánh niệm là đài gương, gương soi hình tứ đại. Đẹp nhất là tình thương và cái nhìn rộng rãi. Tại vì cái nhìn rộng rãi là cái nhìn nó đưa tới cái sự chấp nhận, nó đưa tới tình thương. Nhưng mà tình thương là cái đẹp nhất ở trên đời. Một tác phẩm hội họa là một bản nhạc trứ danh, nó đẹp thật, nhưng mà tất cả những cái đó so với tình thương thì nó không có nghĩa gì nhiều. Tình thương là đẹp nhất. Chánh niệm là đài gương, gương soi hình tứ đại. Đẹp nhất là tình thương và cái nhìn rộng rãi. Thì buổi sáng khi mà mình cầm cái bàn chải răng, mình nhìn vào trong kính một chút đi, mình có thì giờ mà nhìn vào cái mặt mình chút xíu, mình thấy được cái thân tứ đại của mình.
Mình mỉm cười một chút đi, mình mỉm cười với mình thôi, mình ban cho mình một nụ cười để cho cái mặt mình đỡ căng thẳng. Đó là thương rồi. Chánh niệm là đài gương, gương soi hình tứ đại, đẹp nhất là tình thương. Trong ta có dòng suối cái yêu thương hay không? Ngày hôm nay ta làm gì để cho cái dòng suối yêu thương trong ta nó có nước? Ta phải thực tập nhìn mọi người bằng cái nhìn rộng rãi, tức là cái nhìn thương yêu từ nhãn thì chúng sinh. Buộc dạy ta hãy nên tập nhìn bằng con mắt của Đức Quan Thế Âm. Tại vì Đức Quan Thế Âm biết nhìn bằng con mắt thương. Thì bây giờ đây, trước hết, trong khi đánh răng, ta hãy nhìn ta trong tấm kính để ta thấy rằng ta phải thương ta, ta phải mỉm cười với ta. Ta phải làm cho dòng suối thương yêu trong ta nó có nước, nó tuôn chảy. Và ta phải biết nhìn người anh, người chị, người em ta bằng cái nhìn rộng rãi. Và khi ta nhìn được như vậy rồi thì ta rất khỏe. Và người anh, người em, người chị đó cũng rất khỏe. Và cái nhìn ta là cái nhìn bao dung, không phải là cái nhìn soi mói, chỉ trích, vạch lá tìm sân, mà cái nhìn của sự tha thứ, của sự ôm ấp, cái nhìn của bà mẹ nhìn cho con của mình. Nếu chúng ta muốn công phu của chúng ta có tiến bộ thì chúng ta phải sử dụng một cuốn tập, bốn số tay chúng ta ghi chép. Tại vì một ngày cống hiến cho chúng ta để tu học là một ngày rất quý báu. Chúng ta có một ngày tròn vẹn để công phu, để làm công phu tu tập. Vậy tại sao chúng ta coi thường cái ngày của chúng ta? 24 giờ đồng hồ cho mình để mình tu tập, thì tại sao ta không làm hết mình? Khi chúng ta đi hướng dẫn một ngày chánh niệm, ta ngồi ta làm dự án rất là kỹ. Sư anh nào sẽ nói pháp thoại, sư anh nào sẽ hướng dẫn thiền hành, sư anh nào sẽ hướng dẫn thiền ngồi, và đến giờ ăn cơm thì ai đọc lời quan niệm. Chúng ta hoạch định rất là chu đáo một ngày chánh niệm. Thì một ngày sống trong thiền viện cũng vậy, ta phải thiết kế cái ngày đó cho thông minh. Đừng có trôi như là lục bình trôi riu riu ở trên dòng sông. Phải nắm lấy cái quyền tự chủ, phải tổ chức cho cái ngày thực tập của mình trở nên một cái ngày có giá trị. Trong đó mỗi giây phút của đời sống có thể làm lớn lên cái tình thương ở trong ta. Có một cuốn sổ tay, có một cái bút, tại sao ta không có làm chuyện đó? Buổi sáng ta ngồi thiền, tại sao ta không có dùng cái thời giờ thiền tập đó để nhìn và để thấy rằng cái ngày hôm nay ta phải sống như thế nào, để ngày hôm nay trở nên một cái tặng phẩm quý giá của ta đối với ta và của ta đối với người khác. Mà ta cứ ngồi đợi cho đến khi hết giờ ngồi thiền. Giờ ngồi thiền ta có thể dùng để làm chuyện đó, để quán chiếu. Và ai cấm ta đem một cuốn sổ tay đi vào trong giờ ngồi thiền? Cố nhiên là trong giờ ngồi thiền chúng ta không có suy nghĩ vẩn vơ, không có dùng giờ ngồi thiền để làm bài là làm những chuyện khác. Nhưng mà trong giờ ngồi thiền nếu quán chiếu thấy được cái gì hay, thấy được cái gì hay trong mình và trong tâm thân mình, thì mình có quyền ghi chép. Và cái thứ đó nó sẽ giúp cho chúng ta thực tập thành công, và ta làm cho cái ngày đó của ta có hạnh phúc. Tại vì chúng ta biết rằng cái ngày đó mà ta có hạnh phúc thì người anh, người chị, người em của chúng ta cũng sẽ có hạnh phúc.